Cố Nguyên, lâu rồi không gặp. Huyên Huyên, con vào trong ăn đi. Ở đây không chào đón ngươi. Cút. Vội vàng đuổi ta đi như vậy, ta còn chưa nói hết lời. Ngươi không muốn nghe. Trước đây ngươi nhắm vào ta, nhắm vào tập đoàn Tân Hãn, ta đều không quan tâm. Nhưng chuyện trường tiểu học Khai Nguyên hôm nay, ngươi đã chạm đến giới hạn của ta. Thành viên tổ chức ngầm Sơn Thành, Lưu Hào, ta cảnh cáo ngươi nên dừng lại đúng lúc. Trong vòng 3 ngày phải tiến hành ghép thận, nếu không Tiểu Dũng sẽ mất mạng. Huyên Huyên và Tiểu Dũng dù sao cũng là chị em cùng mẹ, thật sự định khoanh tay đứng nhìn sao? Ngươi đừng có dùng đạo đức để ép buộc ta. Cuộc đời của Huyên Huyên là của con bé, nó không có lý do phải hy sinh vì bất kỳ ai. Huynh đệ, nghe huynh nói câu công bằng. Người nằm trên giường bệnh là một đứa con trai, là để nối dõi tông đường, duy trì hương hỏa, quý giá lắm. Không giống con gái của ngươi, đó là thứ lỗ vốn. Nó lấy ra một quả thận để cứu người, đó là phúc phần của nó đấy. Ngươi gọi cái này là phúc phần? Đúng vậy, chính là phúc phần. Nể mặt ta, ký hợp đồng này đi, tốt cho tất cả chúng ta. Thứ xúi quẩy từ đâu tới vậy, dám ở đây nói năng bừa bãi. Thận của Huyên Huyên còn chưa đến lượt ngươi ở đây nói này nói nọ, dám nói chuyện với ta như vậy. Ngươi biết ta là ai không? Nghe danh hiệu Hải gia chưa? Hoàng đế ngầm Sơn Thành, Lữ Vinh Hải. Đúng vậy, Lưu lão đại chính là tay sai đắc lực của Hải gia. Vậy ta nghĩ hôm nay các ngươi tới chắc là chưa báo cho Lữ Vinh Hải biết nhỉ? Hay là gọi điện thoại cho ông ta? Lỡ như để ông ta biết được, ông ta sẽ lột da các ngươi. Chuyện nhỏ này cần gì phải làm phiền đến Hải gia. Ta cho ngươi thêm một cơ hội cuối cùng, ký hợp đồng này đi. Ngươi hãy suy nghĩ cho kỹ, có nên để mặt ta hay không? Ở chỗ ta, ngươi không có mặt mũi gì cả. Quả nhiên giống như Liễu thiếu gia nói, ngươi chính là đá trong nhà xí, vừa thối vừa cứng. Được, nếu ngươi đã không để mặt ta như vậy, vậy ta không khách khí nữa. Ý này là sao? Ta đã đồng ý với Liễu thiếu gia, hôm nay nhất định phải xử lý xong việc này. Nếu ngươi đã không nể mặt ta, vậy ta chỉ có thể dùng biện pháp mạnh. Cố Nguyên, ta hết kiên nhẫn rồi. Hôm nay dù thế nào đi chăng nữa, thận của Cố Huyên Huyên nhất định phải giao ra để kéo dài mạng sống cho Tiểu Dũng. Liễu Ngọc Khôn, ngươi có biết mình đang nói gì không? Trước giờ ta vẫn luôn nể tình, ta và tỷ tỷ của ngươi từng là vợ chồng, mà không dồn ép Liễu thị tập đoàn đến đường cùng. Nhưng nếu ngươi còn được đằng chân lên đằng đầu, ta sẽ cho Liễu thị tan thành mây khói. Đến lúc này rồi, ngươi còn giả vờ. Chỉ cần giữ được mạng sống cho Tiểu Dũng, đó chính là công lao to lớn. Trần gia tất nhiên sẽ bảo vệ ta. Ngươi muốn diệt Liễu thị, trước hết phải vượt qua cửa ải của Trần gia. Một lòng không muốn sống nữa, thần tiên cũng không cứu nổi. Liễu thiếu gia, đừng nói nhảm với hắn nữa. Ta ra tay đánh hắn bất tỉnh, sau đó đưa Cố Huyên Huyên đến bệnh viện tư nhân của ngươi để bác sĩ trực tiếp ra tay lấy đi một quả thận của con bé. Không phải mọi chuyện sẽ xong xuôi sao? Vậy thì làm phiền Lưu lão đại rồi. Ta khuyên ngươi tỉnh ngộ, sớm dừng tay lại, nếu không hậu quả không phải là thứ ngươi có thể gánh vác nổi. Hậu quả, ta cho ngươi biết thế nào gọi là hậu quả. Dừng tay. Ai vậy? Hào ca, hình như là Hải gia. Hải gia. Hoàng đế ngầm Sơn Thành, Lữ Vinh Hải, ngài đúng là Phật sống bận trăm công nghìn việc. Cơn gió nào đưa ngài tới đây vậy? Ta đến gặp một vị quý nhân. Quý nhân? Chỗ khỉ ho có gái này mà có quý nhân của Hải gia sao? Quý nhân của ngài đâu? Trần Long giấu mình. Tâm tư của nhân vật lớn làm sao ngươi có thể đoán được? Còn dám nói nhảm nữa, ta sẽ cắt lưỡi ngươi. Hải gia bớt giận, là tôi lắm mồm. Hải gia, để chủ nhân đợi lâu rồi. Đợi lâu thì không dám. Thuộc hạ của ngươi có lẽ sợ ta buồn chán nên diễn cho ta một vở kịch hay, khiến ta xem mà say sưa. Vô lại, ngươi giấu ta làm chuyện gì? Hải gia, tôi sai rồi.
Tôi thật sự không biết thân phận của cố gia này. Lữ Vinh Hải à, nếu người tới trễ thêm chút nữa, có lẽ ta đã bị chúng đánh ngất rồi. Con gái ta bị chúng lôi lên bàn mổ, cướp đi một quả thận. Thuộc hạ của ngươi thật là lợi hại. Lưu Hào, ngươi chán sống rồi sao? Hải gia, tôi bị oan. Là hắn, tất cả là tại hắn. Là hắn xúi giục. Là tên họ Liễu này muốn quả thận của con gái cố gia. Nếu không thì tôi rảnh hơi sinh nông nổi sao? Tôi nào dám chọc vào cố gia chứ? Quỷ tha ma bắt. Cố Nguyên làm sao mà có quan hệ với Hải gia được? Dám động tay vào chủ nhân. Coi Lữ Vinh Hải ta không tồn tại sao? Hôm nay nếu không dạy cho ngươi một bài học nhớ đời. Thiên hạ đều tưởng Lữ Vinh Hải ta dễ bắt nạt lắm. Cố gia, Hải gia, hai vị bớt giận. Tôi sẽ thay ngài dạy dỗ tên họ Liễu này. Cút, đồ khốn. Thằng danh con không biết điều, ai cũng dám chọc vào, còn lôi cả tao xuống nước. Thằng nhãi. Cố gia, ngài thấy bài học này đủ chưa? Nếu chưa đủ thì tôi sẽ tiếp tục đánh. Xin chủ nhân quyết định. Con gái là điểm yếu của ta. Ta không cho phép bất cứ ai làm hại nó. Kẻ nào dám ra tay với nó, ta không thể dung thứ. Chủ nhân, tên ngu xuẩn này cứ giao cho tôi đảm bảo hắn vĩnh viễn sẽ không bao giờ gây ra mối đe dọa nào cho tiểu chủ nhân nữa. Cố Nguyên, ngươi không thể giao ta cho Hải gia. Trước đây ta từng nghe nói về hắn. Hắn không phải người, hắn là ác quỷ. Coi như ngươi còn biết điều. Ta đã tha cho ngươi rất nhiều lần rồi, nhưng ngươi hết lần này đến lần khác thách thức giới hạn của ta. Cố Nguyên, chuyện trước đây đều là ta bị ma ám, lần sau ta không dám nữa. Ngươi nghĩ lại đi, dù sao chị ta cũng có tình nghĩa vợ chồng với ngươi. Chị ấy đã sinh Huyên Huyên cho ngươi, không có công lao cũng có khổ lao. Ngươi nể tình nghĩa của chị ấy thì tha cho ta được không? Dù sao ta cũng là cậu của Huyên Huyên. Ngươi không thể ném ta cho Hải gia được, rồi để ta biến mất không rõ ràng. Ngươi yên tâm đi, ta sẽ không giao ngươi cho Lữ Vinh Hải. Nhưng ngươi đã phạm lỗi thì phải bị trừng phạt. Từ ngày mai trở đi sẽ là ngày Liễu thị tan thành mây khói. Ngươi sẽ trắng tay, ngươi cũng sẽ chẳng còn gì. Cái gì? Liễu thị tập đoàn là tâm huyết của ta, ngươi không thể hủy hoại nó. Lần này chủ nhân tha cho ngươi đã là quá khoan dung rồi. Đúng vậy, Cố gia không xuống tay tàn nhẫn thì ngươi cứ mừng thầm đi. Thế nhưng, cút. Nghe thấy không? Cố gia bảo ngươi cút. Nếu ngươi còn dám nói thêm một lời, ta sẽ đập vỡ mồm ngươi. Cố gia, ngài bớt giận. Với loại cặn bã này không đáng để tức giận. Ngươi đúng là giỏi gió chiều nào theo chiều ấy. Cố gia, tôi bị cái tên họ Liễu cặn bã đó lừa. Nếu không thì cho tôi 10 lá gan, tôi cũng không dám mạo phạm ngài. Ngươi cũng cút đi, thứ có mắt như mù. Đừng có đứng ở đây làm hỏng tâm trạng ăn cơm của chủ nhân. Hải gia bảo chúng ta cút đi. Lữ Vinh Hải, chuyện hôm nay ta không muốn xảy ra lần thứ hai. Chủ nhân, ngài yên tâm, còn có lần sau. Lữ Vinh Hải, ta xin lấy đầu đến gặp, để ngài đá như quả bóng. Cô giáo của Cố Huyên Huyên, Đồng Thân. Chào buổi sáng cô giáo. Chào buổi sáng cô giáo. Huyên Huyên, kết quả bình chọn học sinh giỏi cấp trường đã có rồi, còn là một trong số đó đấy. Thật sao? Giấy khen ở chỗ giáo vụ, con nhớ đến lấy nhé. Con biết rồi, cảm ơn cô. Cố Huyên Huyên, con đừng trách cô. Muốn trách thì trách ba con đi, chọc giận người không nên chọc. Alo, Liễu thiếu gia, cậu cứ yên tâm. Chủ nhiệm giáo dục, Lý Quần, tôi đã lo liệu xong rồi, mọi chuyện đã sẵn sàng, chỉ còn chờ thời cơ. Chẳng phải chỉ là một con nhóc thôi sao? Tôi đã sắp xếp xong rồi. Được, vậy anh cứ bận việc đi, chờ tin tốt của tôi. Vào đi. Chào chủ nhiệm, cô giáo bảo con đến lấy giấy khen. Huyên Huyên, sao giờ con mới đến? Thầy đợi con cả buổi rồi đấy. Này, đây là giấy khen của con.
Chúc mừng con đã nhận được danh hiệu học sinh 3 tốt. Sau này nhất định không được kiêu ngạo tự mãn, phải cố gắng nỗ lực. Cảm ơn chủ nhiệm. Còn nữa, cái này là thầy tặng cho con, vì con đạt được phần thưởng của học sinh 3 tốt. Ba đã nói, thứ này rất quý giá. Huyên Huyên không thể nhận. Đúng là một đứa trẻ có giáo dục, lại ngoan ngoãn nghe lời. Đồ của người khác không thể nhận, thầy đâu phải người ngoài. Nhận lấy, nếu không thầy giận đấy. Cầm lấy đi. Con thử nghĩ xem tối nay về nhà, cho ba xem. Cứ nói là con tự kiếm được, ba sẽ vui biết mấy. Có thể làm ba vui sao? Dĩ nhiên là được. Nhưng con phải nhớ kỹ, đây là thầy thưởng cho con. Phần thưởng riêng được tặng âm thầm, không được nói với các bạn khác đâu đấy. Nếu không các bạn sẽ ghen tị. Hiểu chưa? Đi đi. Đúng là con nhóc non nớt, dễ lừa gạt quá. Phòng bảo vệ phải không? Tôi bị mất đồng hồ. Tôi nghi ngờ là học sinh trộm. Điều tra nghiêm ngặt. Lại đây. Nó chính là Cố Huyên Huyên. Đồ của Lý chủ nhiệm bị mất, chúng tôi đang điều tra. Em là người cuối cùng. Đây có phải là cặp của em không? Tìm thấy rồi, đây chính là đồng hồ của Lý chủ nhiệm. Phiền mọi người đi báo cho Lý chủ nhiệm biết. Vâng. Hay lắm Cố Huyên Huyên. Thật sự là em ăn trộm. Người khác đều đi tham gia lễ kỷ niệm trường, em ở lại lớp làm gì? Tôi thật sự không ngờ dạy ra một đứa học trò trộm cắp như em. Không phải, em không có ăn trộm. Em còn chưa chịu nhận. Không phải em ăn trộm. Chẳng lẽ cái đồng hồ này tự mọc chân chạy vào cặp của em sao? Là Lý chủ nhiệm tặng cho em. Lý chủ nhiệm nói là khen thưởng em đạt danh hiệu học sinh 3 tốt. Cố Huyên Huyên, em đúng là nói dối không chớp mắt. Em có biết cái đồng hồ này trị giá bao nhiêu tiền không? 30 vạn. Bằng 3 tháng lương của ông bố nghèo kiết xác, làm việc mấy chục tháng của em đấy. Đồng hồ quý giá như vậy, Lý chủ nhiệm lại tặng cho em sao? Hay là em không họ Cố, mà là họ Lý, là con riêng của Lý chủ nhiệm? Em không có nói dối. Em là học sinh 3 tốt. Một đứa ăn trộm nói dối không chớp mắt, sao xứng đáng làm học sinh 3 tốt? Không được xé giấy khen của em, ba em còn chưa thấy nó. Đừng vội. Cô sẽ gọi điện cho ba em, để ông ấy tự mình đến xem. Đứa con gái nói dối nhược quội của ông ấy. Có chuyện gì vậy? Con gái tôi có chuyện gì? Ông chính là ba của Cố Huyên Huyên, đến cũng đúng lúc lắm. Cô Đồng, tôi cần một lời giải thích. Giải thích? Được thôi, con gái của anh, Cố Huyên Huyên, đã trộm của Lý chủ nhiệm chiếc đồng hồ trị giá 30 vạn. Bằng chứng rõ ràng, tang chứng vật chứng đều có đủ, con không phải là kẻ trộm. Huyên Huyên, con nói với ba đi. Cái đồng hồ này có phải con trộm không? Chiếc đồng hồ đó là do Lý chủ nhiệm tặng cho con. Lúc đầu con không muốn nhận, nhưng ông ấy nói ba sẽ thích, nên con mới nhận. Con không có trộm. Ba hiểu rồi. Ba ở đây, không ai dám đổ oan con đâu. Sự công bằng này, ba nhất định sẽ đòi lại cho con. Vị phụ huynh này, xin anh chú ý lời nói của mình. Ai đổ oan con gái anh chứ? Đồ vật chính là được tìm thấy trong cặp sách của nó chính là một tên trộm. Cô Đồng, sự việc vẫn chưa ngã ngũ, cô cứ một mực nói là trộm. Cẩn thận, tôi sẽ không khách khí với cô đâu. Anh muốn làm gì? Tôi cảnh cáo anh, đây là trường học, không phải chỗ của anh để làm can làm bậy. Lý chủ nhiệm đâu? Gọi ông ta đến đây, tôi muốn đối chất trực tiếp với ông ta. Uy phong thật đấy. Lý chủ nhiệm đến rồi. Những gì con nói đều là sự thật, đó là phần thưởng thầy ấy tặng con. Nhỏ tuổi như vậy mà nói dối không chớp mắt. Chiếc đồng hồ này của tôi trị giá 30 vạn. Chỉ dựa vào nhóc cũng xứng đáng nhận phần thưởng lớn như vậy sao? Chiếc đồng hồ đó làm thế nào mà đến tay Huyên Huyên? Ông tự biết rõ trong lòng.
Đây là vu oan giá họa. Đối với một đứa con gái nhỏ mà lại dùng thủ đoạn như vậy, lương tâm của các người bị chó ăn rồi sao? Chuyện là Cố tiên sinh ăn thì có thể ăn bậy, nhưng nói không thể nói bậy được. Anh nói vu oan giá họa. Vậy bằng chứng đâu? Anh đưa bằng chứng ra đây. Bây giờ anh chịu thua đi. Tôi còn có thể xử lý nhẹ tay cho các người. Xử lý nhẹ tay? Tên họ Cố, anh nên suy nghĩ cho kỹ. Tôi cũng đang cân nhắc có nên xử lý nhẹ tay cho cô con gái rượu của anh hay không. Tương lai của nó đều nằm trong tay tôi. Sau khi sự việc kết thúc là bỏ qua nhẹ nhàng hay làm lớn chuyện, đều tùy thuộc vào sự lựa chọn của anh. Bỏ qua nhẹ nhàng là sao? Làm lớn chuyện là sao? Làm lớn chuyện thì hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Đó là tang vật trị giá 30 vạn đấy. Khai trừ nó khỏi trường coi như là nhẹ rồi. Nếu Lý chủ nhiệm truy cứu đến cùng thì đủ để đưa Cố Huyên Huyên vào trại giáo dưỡng rồi. Lúc đó nó sẽ phải mang tiền án suốt đời. Còn bỏ qua nhẹ nhàng thì cũng đơn giản thôi. Anh ký vào bản thỏa thuận này, tôi sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Con gái của anh vẫn có thể tiếp tục đến trường. Chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Tôi đã nói rồi mà. Tại sao các người lại vô cớ nhắm vào Huyên Huyên? Hóa ra là vì thứ này. Liễu Ngọc Khôn, tay của anh cũng vươn dài ra quá rồi đấy. Các người vì hắn ta mà làm ra chuyện điên rồ như vậy. Chẳng lẽ không sợ báo ứng sao? Báo ứng? Thật nực cười. Tôi bây giờ đã là chủ nhiệm giáo dục rồi. Sau khi làm xong chuyện này, được Liễu thiếu quan tâm, tôi tin rằng tôi sẽ nhanh chóng bước vào hàng ngũ lãnh đạo nhà trường. Ông nói cho tôi biết báo ứng ở đâu. Ngài hiệu trưởng, tiệc đã chuẩn bị xong. Ngài khi nào đến? Tôi bây giờ đang ở phòng học lớp 3, trường tiểu học Khai Nguyên. Ngài đã đến rồi sao? Ngài đang thị sát trường học sao? Xin đợi tôi sẽ qua đón ngài ngay. Thôi được rồi, đừng lãng phí thời gian nữa. 2 con đường, anh chọn một. Ký hay không ký? Không ký. Anh cam tâm tình nguyện nhìn con gái mình bị đuổi học, bị đưa vào trại giáo dưỡng sao? Ông cứ thử xem. Cố tiên sinh, tôi phải nhắc nhở anh một câu. Chuyện này nếu làm lớn chuyện, Cố Huyên Huyên cả đời coi như hỏng rồi. Cả Sơn Thành sẽ không ai dám chứa chấp một kẻ trộm cắp. Đến lúc đó anh sẽ không còn đường lui đâu. Tôi cũng nhắc nhở các người một câu. Người đang làm, trời đang nhìn. Đừng tưởng mình làm kín kẽ lắm. Một khi sự việc bại lộ, bất kỳ trường học nào cũng sẽ không nhận một chủ nhiệm giáo dục vu oan giá họa như ông và một giáo viên chủ nhiệm tiếp tay cho hổ dữ như cô Đồng. Cô cứ yên tâm, sẽ không có chuyện gì đâu. Lãnh đạo cấp trên coi trọng tôi thế nào, cô không phải không biết. Đừng quên, trưa nay trong bữa tiệc kỷ niệm, tôi là đại diện công nhân viên xuất sắc nhất. Tôi còn phải cùng vị hiệu trưởng bí ẩn kia cạn một ly. Đúng vậy, chủ nhiệm đã dựa vào Liễu thiếu rồi. Nếu lại được vị hiệu trưởng bí ẩn kia xem trọng thì tiền đồ chắc chắn vô lượng. Chủ nhiệm, đợi ngài thăng chức, nhất định đừng quên đề bạt tôi nhé. Cô yên tâm, hôm nay chúng ta cùng nhau vất vả vì Liễu thiếu, nhất định sẽ không thiếu phần cô đâu. Còn hắn ta đã ngoan cố như vậy thì con gái hắn chỉ có thể nói lời tạm biệt với trường tiểu học Khai Nguyên. Từ bây giờ, Cố Huyên Huyên bị trường Khai Nguyên khai trừ. Lý chủ nhiệm, ông thật là lợi hại. Tôi coi như đã được lĩnh giáo rồi, nhưng tôi cũng phải cảnh cáo ông. Đuổi Huyên Huyên thì dễ, muốn mời con bé quay lại khó như lên trời. Ngươi đang nằm mơ giữa ban ngày sao? Mời con bé quay lại, ngươi là cái thá gì? Hôm nay ta sẽ nói rõ ràng cho ngươi hay, dù cho con bé có quay lại thì cũng phải ký vào bản thỏa thuận đó. Hơn nữa còn phải quỳ trước cửa văn phòng của ta 1 ngày. Đó chính là hình phạt dành cho thái độ của ngươi hôm nay. Các ngươi có từng nghĩ tới, nếu chuyện này để vị hiệu trưởng bí ẩn kia biết được thì ông ta sẽ xử lý các ngươi như thế nào không? Ngươi dọa ai vậy? Sao hả? Ngươi còn muốn đến chỗ hiệu trưởng để tố cáo ta sao? Thì đừng có mơ. Ngươi đoán xem hiệu trưởng sẽ tin ngươi hay tin ta, một chủ nhiệm giáo dục dày dặn kinh nghiệm? Hiệu trưởng làm sao có thể dễ dàng tin
Lời nói nhảm nhí của một người ngoài chứ. Chắc chắn là tên Lý chủ nhiệm rồi. Ngươi hãy đối mặt với hiện thực đi. Ở trường tiểu học Khai Nguyên này bao nhiêu năm nay, ta đã bám rễ sâu dày trên mảnh đất nhỏ bé này. Dù cho 10 người trói lại với nhau, cũng không thể đấu lại ta. Hiệu trưởng trường tiểu học Khai Nguyên Khâu Thừa Sơn. Hiệu trưởng, sao ngài lại đến đây? Có việc gì cần giúp đỡ sao? Hiệu trưởng đang thị sát ở đây. Tôi đưa ông ấy đi dự tiệc. Hiệu trưởng, vậy tôi đi cùng ngài đón vị hiệu trưởng đáng kính của chúng ta. Tôi đã thức cả đêm qua để viết một bài diễn văn, sẵn sàng giới thiệu ngôi trường xinh đẹp của chúng ta và đội ngũ giáo viên học sinh ưu tú nhất. Tôi cũng đi. Tôi đã nghe nói vị hiệu trưởng bí ẩn kia trẻ trung tuấn tú, hôm nay cuối cùng cũng có thể tận mắt chứng kiến phong thái của ông ấy rồi. Nếu có thể dựa vào vị hiệu trưởng bí ẩn đó thì nửa đời sau sẽ bay lên như diều gặp gió. Hai người đang nói gì vậy? Hiệu trưởng không phải đang đứng đây sao? Cái gì? Anh ta là hiệu trưởng? Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Tôi đã tra tư liệu của anh ta. Anh ta chỉ là một nhân viên bán hàng bình thường thôi. Đúng vậy hiệu trưởng. Ngài có nhầm lẫn không? Bộ dạng nghèo kiết xác này của anh ta làm sao có thể là đại diện hội đồng trường được? Ảnh của ông ấy tôi đã xem đi xem lại rất nhiều lần rồi, không thể nhầm được. Hiệu trưởng, tôi đến đón muộn, để ngài đợi lâu rồi. Khâu hiệu trưởng, ông cũng đừng vội. Cúi chào hỏi. Có lẽ ngày mai tôi đã không còn là đại diện hội đồng trường của trường tiểu học Khai Nguyên nữa rồi. Sao lại nói vậy? Thông báo đổi học. Vừa mới đây thôi. Lý chủ nhiệm đích thân ký thông báo đổi học, muốn đuổi con gái tôi Huyên Huyên ra khỏi trường. Ông nói xem tôi là cha nó, ngay cả con gái cũng không còn ở trường nữa, thì tôi còn mặt mũi nào làm đại diện hội đồng trường của trường này nữa? Vớ vẩn. Chủ nhiệm Lý, mắt ông có bị mù không vậy? Ông ăn gan hùm mật gấu, dám tự ý đổi học con gái của đại diện hội đồng trường. Thông báo này mà ông cũng dám đưa ra. Hiệu trưởng, hiểu lầm thôi. Tất cả đều là hiểu lầm. Hiểu lầm? Nếu thông báo đổi học là hiểu lầm, vậy cái uy quyền ban nãy của chủ nhiệm Lý có phải là hiểu lầm không? Vậy sự canh nhiệt ban nãy của cô Đồng có phải là hiểu lầm không? Vậy chiếc đồng hồ 30 vạn trong cặp con gái tôi có phải là hiểu lầm không? Cố tổng, xin ngài đại nhân đại lượng đừng chấp nhận với hai kẻ có mắt như mù này. Con gái ngài mãi mãi là học sinh quan trọng nhất của trường tiểu học Khai Nguyên chúng tôi. Không cần đâu. Tôi đã nói rồi, đuổi học con gái tôi thì dễ, nhưng muốn mời con bé quay lại thì không đơn giản như vậy đâu. Trường tiểu học Khai Nguyên nổi tiếng khắp Sơn Thành, chúng tôi không với tới được. Huyên Huyên, chúng ta đi. Đừng. Hai người các ngươi còn không mau xin lỗi ngài ấy và con gái ngài ấy. Hôm nay nếu hai người không làm cho đại diện hội đồng trường đổi ý, tôi sẽ cho hai người nếm mùi cay đắng. Ngài hội đồng trường, xin ngài bớt giận, là tôi có mắt như mù. Nếu tôi biết trước thân phận thật sự của ngài, cho tôi 10 lá gan, tôi cũng không dám làm khó con gái ngài. Đúng vậy, ngài hội đồng trường, ngài là Phật sống, xin ngài rủ lòng thương, đừng chấp nhặt với những kẻ tiểu nhân như chúng tôi. Tôi đảm bảo chuyện này sẽ không có lần thứ hai. Buông ra. Ngài hội đồng trường, tôi biết lỗi rồi. Tôi thật sự biết lỗi rồi. Thật ra chuyện này tôi không muốn làm. Là Liễu thiếu gia, không, là Liễu Ngọc Khôn ép tôi làm. Ngài đại nhân đại lượng, xin ngài xem tôi như thứ rác rưởi mà tha cho tôi đi. Tôi đã bảo buông ra. Huyên Huyên, thầy biết lỗi rồi. Thầy thật sự biết lỗi rồi. Còn là một đứa trẻ tốt bụng, nhất định sẽ tha thứ cho thầy, đúng không? Giúp thầy xin ba con tha thứ nhé. Đúng rồi, Huyên Huyên, cô đã dạy cháu rồi. Làm người phải bao dung, phải tha thứ, phải lấy đức báo oán, tha thứ cho người khác khi có thể. Huyên Huyên, thầy chỉ phạm phải một lỗi lầm mà người bình thường nào cũng có thể mắc phải. Cháu tốt bụng như vậy, cháu nhất định sẽ cho chúng tôi một cơ hội sửa sai, đúng không? Đúng rồi, Huyên Huyên, cô đã dạy cháu lâu như vậy, không có công lao cũng có khổ lao. Con giúp cô nói một câu. Ba ơi. Sao vậy? Con thấy họ đáng thương sao? Huyên Huyên, con có từng nghĩ tới
Nếu hôm nay ba không có thân phận đại diện hội đồng trường này, họ có còn như bây giờ? Cũng đúng. Có còn như hôm nay cầu xin con quay lại trường tiểu học Khai Nguyên không? Họ đâu phải là biết sai. Họ là sợ những việc mình làm sẽ bị trừng phạt. Nếu hôm nay chúng ta vẫn là một người bình thường, thì hôm nay sẽ bị họ chà đạp và sắp đặt. Nếu ba không muốn con bị đuổi học, không muốn con bị đưa đến trại giáo dưỡng, thì chúng ta chỉ có thể nhẫn nhục mà nhìn con bị đưa lên bàn mổ. Sách có câu lấy đức báo oán mà. Câu này sai rồi. Lấy đức báo oán, lấy gì báo ân? Huyên Huyên, con phải nhớ, chúng ta phải lấy ngay báo oán, lấy đức báo ân. Nếu lòng tốt không mọc ra nanh vuốt tự vệ, thì đó chỉ là một loại khuất nhục bất lực. Hiệu trưởng Khâu, hiệu trưởng, ngài dặn dò hôm nay tôi không cần hai người họ xin lỗi. Tôi chỉ muốn thấy hai người họ gánh chịu hậu quả cho những việc đã làm hôm nay. Bây giờ tôi muốn thấy thái độ của nhà trường. Tôi với tư cách là hiệu trưởng trường tiểu học Khai Nguyên xin tuyên bố giáo vụ chủ nhiệm Lý Quần, giáo viên chủ nhiệm lớp 3 Đồng Thân vi phạm nghiêm trọng đạo đức nghề nghiệp của giáo viên, lập tức xử lý bằng hình thức khai trừ. Tiêu rồi, sao tôi lại hồ đồ dính vào chuyện này chứ? Trường tiểu học Khai Nguyên là trường có đãi ngộ tốt nhất ở Sơn Thành, giờ bị đuổi rồi. Mình đi đâu để tìm được công việc tốt như vậy nữa? Hiệu trưởng, ngài xem xử lý như vậy được không? Chưa đủ. Cố Nguyên, cậu còn muốn nói gì nữa? Chúng tôi đều đã bị đuổi rồi, cậu còn chưa buông tha sao? Hôm nay cậu có thể vì chút lợi nhỏ của Liễu Ngọc Khôn mà hãm hại Huyên Huyên, thì ngày mai cũng có thể dùng thủ đoạn tương tự để hãm hại những học sinh khác. Những người như hai người căn bản không xứng đáng mang danh giáo viên. Tôi hiểu ý của ngài. Kể từ hôm nay, tôi với danh nghĩa của trường tiểu học Khai Nguyên sẽ ra lời kêu gọi công khai tới toàn ngành giáo dục Sơn Thành, liên kết phòng sát Lý Quần và Đồng Thân đã ra khỏi ngành giáo dục. Vậy còn tạm được, hai người chuẩn bị đổi nghề đi. Cố Nguyên, cậu muốn dồn ép đến đường cùng sao? Đó là do các người tự đi đến đường cùng, không liên quan đến tôi. Được lắm, cậu không cho tôi đường sống, vậy thì đừng trách tôi vô tình. Đừng quên, cái đồng hồ đó là ở trong cặp sách con gái anh tìm ra được. Mắt của bao nhiêu người và camera giám sát trong lớp học, dù nó có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch được. Đó là do anh vu oan giá họa. Tất cả đều là lời nói một phía của anh. Anh khiến tôi không sống nổi. Vậy tôi sẽ đưa con gái anh vào trại giáo dưỡng. Chúng ta ai cũng đừng hòng sống yên ổn. Chủ nhân đã lấy được đoạn ghi âm cuộc gọi giữa Lý Quần và Liễu Ngọc Khôn liên quan đến việc anh ta vu oan giá họa. Mời chủ nhân kiểm tra. Lý chủ nhiệm, anh có muốn cân nhắc lại không? Chuyện đồng hồ hôm nay cứ coi như chưa từng xảy ra. Sao vậy, sợ rồi phải không? Vừa nãy anh không phải còn rất ngang ngược sao? Muốn quên chuyện hôm nay cũng dễ thôi. 30 triệu. Lý Quần, mở miệng như sư tử vậy. Anh điên rồi. Tôi rất tỉnh táo. Cố Nguyên, anh đường đường là đại diện hội đồng trường. 30 triệu đối với anh không phải là vấn đề. Cho anh 10 phút chuyển đủ tiền vào thẻ của tôi. Chuyện hôm nay chúng ta coi như bỏ qua. Nếu không, đừng trách tôi trở mặt. Tốt lắm. Bây giờ anh đã hoàn toàn dập tắt lần nhân tử cuối cùng trong lòng tôi. Anh đừng có giả vờ nữa. 10 phút. Tôi chỉ cho anh 10 phút. Hết giờ tôi sẽ báo cảnh sát. Không cần đợi lâu như vậy, tôi có thể gọi điện ngay bây giờ. Anh thật sự dám gọi sao? Tương lai của Huyên Huyên anh không cần nữa sao? Ngài đừng manh động. Mọi chuyện đều có thể giải quyết riêng tư, nhưng nếu làm lớn chuyện thì sẽ khó mà kết thúc. Được thôi, đều nói người càng giàu càng keo kiệt. Hôm nay tôi đã được thấy anh là tên nô lệ giữ tiền keo kiệt. 30 triệu cũng không nỡ bỏ ra. Đừng trách chúng tôi vô tình. Anh đừng hối hận đấy. Hay là anh xem video này trước đã, rồi hãy cân nhắc lại có tư cách làm vậy với tôi không? Liễu thiếu gia cứ yên tâm đi. Tôi đã sắp xếp ổn cả rồi. Mọi chuyện đã sẵn sàng, chỉ còn chờ thời cơ.
Không phải chỉ là một con bé thôi sao? Tôi đã sắp xếp xong rồi. Dùng cách này để đối phó với một bé gái. Đủ hèn hạ rồi. Nhưng càng hèn hạ tôi càng thích. Được, vậy anh cứ đi làm việc đi. Chờ tin tốt của tôi. Tôi nghĩ không cần tôi phải nói thêm nữa đúng không? Lý Quân, anh đúng là đồ khốn nạn. Thế mà lại dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy, hại một học sinh tiểu học. Lúc trước tôi đúng là mù mắt rồi. Giúp anh vào. Đội ngũ giáo viên của trường tiểu học Khai Nguyên. Sao anh lấy được mấy video này? Lấy bằng cách nào? Không cần thiết phải giải thích với ngươi. Ta tự có cách. Ngươi có lời gì thì để dành vào tu mà nói đi. Vu oan giá họa, tống tiền, đủ để ngươi ngồi tù 10 năm rồi. Hiệu trưởng, không cần thiết phải làm việc này. Lớn chuyện như vậy chứ thì không cần báo cảnh sát nữa. Đã cho ngươi cơ hội, không biết trân trọng thì đừng trách ta. Bây giờ ngươi hãy tranh thủ thời gian, tận hưởng chút tự do cuối cùng đi. Hiệu trưởng, tôi không muốn ngồi tù. Ông đừng đưa tôi vào tù. Chúng ta có thể giải quyết riêng. Tôi bồi thường. Tôi có thể bồi thường tổn thất tinh thần cho Huyên Huyên. Đồng hồ của tôi trị giá 30 vạn. Xe của tôi là siêu xe. Thẻ tiết kiệm của tôi, toàn bộ tiền tiết kiệm của tôi đều ở trong đó. Đều cho ông. Ngươi nghĩ ta là kẻ thiếu tiền sao? Ta không cần tiền của ngươi. Ta chỉ cần một sự công bằng. Đạo trời sáng tỏ, báo ứng không sai. Đây chính là công bằng. Sớm biết có ngày hôm nay, sao còn làm như vậy? Ngươi đây là tự làm tự chịu. Hiệu trưởng, tôi vẫn chưa đến đường cùng. Tôi vẫn còn cứu được mối quan hệ của Liễu thiếu gia. Sự thần thông quảng đại của Liễu thiếu gia, cậu ấy nhất định sẽ cứu tôi. Tiểu Khôn, việc làm đến đâu rồi? Chị cứ yên tâm đi. Chủ nhiệm Lý đã cho em quân lạnh trạng rồi. Tối nay sẽ lấy được hợp đồng đã ký. Tính ra thời gian cũng sắp đến rồi. Nói Tào Tháo đến. Tin tốt đây rồi. Chủ nhiệm Lý, tôi vẫn luôn chờ điện thoại của anh. Liễu thiếu gia, anh phải cứu tôi. Anh nhất định phải cứu tôi. Chuyện gì vậy, Cố Nguyên? Hắn căn bản không phải người thường. Hắn là hiệu trưởng của trường tiểu học Khai Nguyên. Tay mắt khắp nơi. Tôi căn bản không đấu lại hắn. Cố Nguyên là hiệu trưởng. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hắn rõ ràng là một tên phế vật. Sao lại có lai lịch hùng hậu như vậy? Hiệu trưởng, Cố Nguyên, anh giấu em khổ sở quá. Sớm biết thân phận anh cao quý như vậy, tôi cần gì phải ly hôn, tốn bao tâm tư lên giường để lấy lòng Trần Bằng Đào chứ? Liễu thiếu gia, trước tiên anh đừng lưỡng lự chuyện này nữa. Vấn đề bây giờ là sự việc đã bại lộ rồi. Cố Nguyên, hắn muốn đưa tôi vào tù. Tôi làm việc cho anh. Anh không thể mặc kệ tôi được. Cái gì gọi là làm việc cho tôi? Anh đừng có như đám phế vật mà cắn bừa bãi. Tôi chỉ nhờ anh dạy dỗ Cố Huyên Huyên một chút thôi, không bảo anh vu oan giá họa. Đây rõ ràng là kế hoạch của anh, không liên quan gì đến tôi. Alo, Trần phu nhân, tôi là bác sĩ chữa trị của Trần công tử. Ta nghiêm túc thông báo với cô, bệnh tình của Trần công tử đã vô cùng nghiêm trọng. Nếu không thể trong vòng 3 ngày tìm được nguồn thận phù hợp, e rằng sẽ lành ít dữ nhiều. Con trai cả Trần gia, Trần Bằng Đào, mới mấy ngày không gặp mà hai người đã trở nên ủ rũ thế này. Bằng Đào, anh đến Sơn Thành khi nào vậy? Vừa tới. Không phải anh đang thay mặt Trần gia đàm phán làm ăn với tập đoàn Thanh Minh sao? Sao lại có thời gian quay về đây? Đó là bởi vì tập đoàn Thanh Minh muốn ở Sơn Thành tổ chức một bữa tiệc sinh nhật cho một vị tiểu công chúa tôn quý. Chuyện này nhà họ Trần tất nhiên phải giúp đỡ. Chỉ cần bữa tiệc này thành công thì hợp tác giữa nhà họ Trần và tập đoàn Thanh Minh sẽ vững chắc.
Liễu Ngọc Khôn, vết thương trên đầu cậu là sao vậy? Anh rể, anh phải cứu em, cứu tập đoàn Liễu Thị của chúng em. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Em đã ép Cố Nguyên ký thỏa thuận hiến thận bằng một vài thủ đoạn và khiến hắn ta hoàn toàn nổi giận. Hắn ta nói một cách tàn nhẫn rằng vào giờ này ngày mai hắn sẽ khiến Liễu Thị hoàn toàn biến mất. Bằng Đào, Tiểu Khôn làm vậy đều là để cứu Tiểu Dũng, để cứu đứa con duy nhất của chúng ta. Chuyện này dù thế nào anh cũng không thể mặc kệ. Yên tâm đi, đánh chó cũng phải ngó mặt chủ. Mặc dù Liễu Ngọc Khôn là một thứ vô dụng, nhưng dù sao cậu ta cũng là em vợ của Trần Bằng Đào tôi. Cứ yên tâm, có anh ở đây, Liễu Thị sẽ không sụp đổ. Hôm sau anh sẽ đích thân ra mặt, nói chuyện cho ra lẽ với cái tên họ Cố kia. Anh rể, em phải nhắc anh một điều. Cố Nguyên này cực kỳ ngạo mạn. Trên đời này chưa có ai dám không nể mặt nhà họ Trần. Cố Nguyên, anh bảo tôi đến đây chỉ là để chơi với Huyên Huyên thôi sao? Tôi là tổng giám đốc của tập đoàn Tân Hãn đấy. Anh coi tôi là cái gì? Tôi không phải đến để làm bảo mẫu cho con anh, tôi biết mà. Lâm tổng, cô giúp một chút đi. Huyên Huyên nhà chúng tôi cứ nằng nặc đòi một người chị xinh đẹp đến chơi với con bé, nhưng người phụ nữ đáng tin cậy bên cạnh tôi chỉ có mình cô thôi. Thôi được rồi, bó tay với anh. Là người xấu. Huyên Huyên, ngoan nào, con về phòng trước đi. Liễu Ngọc Khôn, sao cậu lại đến nữa? Nếu là về chuyện của tập đoàn Liễu Thị thì không cần phải nói nhiều. Tối nay tập đoàn Liễu Thị phải bị phá sản thanh toán. Cố Nguyên, đừng có nói sớm như vậy. Hãy hỏi thân phận của người bên cạnh tôi này rồi hãy quyết định cũng chưa muộn. Biết đâu lát nữa anh sẽ phải hạ mình cầu xin chúng tôi ở lại đây. Dù là thân phận gì, quyết định của tôi cũng sẽ không thay đổi. Liễu Thị phải tiêu tan, không cần bàn cãi. Cố Nguyên, khẩu khí lớn thế, không coi Liễu Thị ra gì. Vậy còn nhà họ Trần đứng sau Liễu Thị thì sao? Cô đừng có cáo mượn oai hùng. Cô không đại diện được cho nhà họ Trần, ta đại diện không được cho Trần gia, nhưng người bên cạnh ta thì có thể. Mở to mắt mà nhìn cho kỹ. Vị này là chồng tôi, con trai cả của Trần gia đế kinh, Trần Bằng Đào. Ngươi chính là Trần Bằng Đào. Ai cho ngươi cái gan hùm dám gọi cái tên này? Ba chữ Trần Bằng Đào là thứ mà ngươi có thể gọi sao? Đây là đang thị uy đây mà. Trần Bằng Đào đến đây không có ý tốt. Anh rể, ngồi xuống nói chuyện. Hôm nay tôi đến đây là để cảnh cáo anh. Tôi không quan tâm trước đây các người và Liễu Thị có ân oán gì, nhưng từ giờ trở đi, Liễu Thị có Trần Bằng Đào ta che chở, ta không cho phép các người tác động đến Liễu Thị bất kỳ hành động nào nữa. Nếu tôi không nghe thì sao? Vậy chính là kẻ thù của Trần gia rồi. Có phải anh căn bản không biết thực lực của Trần gia không? Trần gia là một con quái vật thực sự, sản nghiệp trải rộng khắp thế giới, chỉ một ngón tay cũng có thể nghiền nát giới kinh doanh Sơn Thành. Biết thân phận anh không tầm thường, không phải tên phế vật mà tôi từng nghĩ, nhưng anh so với Trần gia vẫn không thể sánh bằng. Cố Nguyên, cho dù là 100 tập đoàn Liễu Thị cũng không bằng Trần gia. Hay là chúng ta bỏ qua chuyện này đi. Trùng hợp thay, ta đây lại thích thử thách giới hạn. Lúc này người của chúng ta e rằng đã tiến hành vây bắt tập đoàn Liễu Thị rồi. Tôi muốn xem thử Trần gia có bản lĩnh đến đâu, có thể khống chế được hay không. Kẻ ngạo mạn kia dám làm địch với Trần gia, anh đúng là chán sống rồi. Anh đối với thực lực của Trần gia hoàn toàn không biết gì cả. Tôi rất muốn được chứng kiến mệnh lệnh ta hạ xuống là hôm nay cho tập đoàn Liễu Thị phá sản thanh toán. Trần đại thiếu gia nếu không nhanh chóng ra tay, tòa nhà của tập đoàn Liễu Thị sẽ sớm đổi chủ đấy. Cố Nguyên, đây là tự anh chuốc lấy. Tôi nói cho anh biết, tập đoàn Liễu Thị ta bảo vệ xong rồi. Đồng thời tập đoàn Tân Hãn của các người ta sẽ nhổ tận gốc.
có kẻ dám khiêu khích uy nghiêm của Trần gia. Điều động toàn bộ lực lượng của Trần gia đánh vào tập đoàn Tân Hãn, đồng thời bảo vệ tập đoàn Liễu Thị. Anh sẽ ngay lập tức cảm nhận được áp lực vô song của Trần gia. Tự cầu nhiều phúc đi, Cố Nguyên. Cho dù anh có tiền, cái tính bẩn tiện trong xương cốt này là không thể thay đổi được. Làm địch với Trần gia, đây là sự lựa chọn hối hận nhất của cả đời này của anh. Gần đây, Trần gia chúng tôi và tập đoàn Thanh Minh đang thiết lập mối quan hệ hợp tác hết sức quan trọng. Ta không muốn phát sinh sự việc ngoài dự đoán. Nếu ngươi đã không muốn sống thì ta sẽ thành toàn cho ngươi. Không sao, nghe máy đi. Bật loa ngoài. Lâm tổng, hỏng rồi, có một loạt tin xấu. Nói, trên thị trường đột nhiên xuất hiện một lượng lớn đồ ngủ lụa giá rẻ, rẻ hơn chúng ta một nửa. Sản phẩm của chúng ta bán không được nữa. Còn gì nữa? Trên mạng xuất hiện rất nhiều bài viết bôi nhọ sản phẩm của công ty chúng ta. Cục diện khá căng thẳng, bộ phận quan hệ công chúng căn bản không kiểm soát được. Thấy chưa? Sức mạnh của Trần gia, một tập đoàn Tân Hãn còn con, thật sự là không thể chống đỡ nổi. Những điều này chỉ mới là bắt đầu. Tin xấu của tập đoàn Tân Hãn liên tiếp xuất hiện, còn Liễu Thị chúng ta vẫn vững như Thái Sơn. Ta nói Cố Nguyên, cái gọi là phong sát của ngươi đâu? Gấp cái gì? Kiên nhẫn chút, chờ xem. Cố Nguyên thật sự là giỏi diễn đấy. Ngươi cứ chờ xem. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần Trần gia còn, không thể có tin xấu. Sao vậy Liễu Ngọc Hôn? Nghe máy đi. Ngươi động vào ta làm gì? Có ta chống lưng cho ngươi, ngươi sợ cái gì? Liễu thiếu, vừa rồi còn hùng hồn lắm mà, bây giờ sao lại thành ra nhát gan thế? Điện thoại cũng không dám nghe. Nghe máy. Bật loa ngoài. Liễu thiếu, có chuyện lớn rồi. Có chuyện gì thì nói nhanh lên. Toàn bộ phòng tài vụ của tập đoàn tạo phản rồi. Bọn họ đã gửi đến cơ quan quản lý tài liệu tố cáo chi tiết. Tập đoàn chúng ta bị tình nghi trốn thuế, làm giả báo cáo tài chính, lừa đảo bảo hiểm, huy động vốn bất hợp pháp và nhiều tội danh khác. Hiện tại toàn bộ tài sản của chúng ta đều bị đóng băng. Hơn nữa cái gì nói mau. Ngài là người đại diện pháp luật của công ty, ngài phải chịu trách nhiệm trực tiếp. Không bao lâu nữa, ngài có thể phải vào tù đấy. Tôi nghĩ ngài nên tranh thủ thời gian, ăn nhiều món ngon một chút. Liễu thiếu, đây chính là thủ đoạn mà Cố Nguyên đã chuẩn bị. Đúng là hạ gục dễ dàng. Quả không hổ danh Liễu thiếu. Tin xấu này của ngươi còn nặng hơn cả rổ tin của ta cộng lại. Ta đã nói rồi, sẽ cho Liễu Thị tập đoàn các ngươi phá sản thanh toán, sẽ cho Liễu Ngọc Khôn ngươi trắng tay. Trần gia không cản được đâu. Anh rể cứu em với, em không muốn ngồi tù. Cút. Đồ vô dụng. Bằng đào, anh nghĩ cách đi, không thể để Tiểu Khôn vào tù được. Bây giờ chuyện đã xảy ra rồi, anh làm được gì chứ? Vậy cũng không thể trơ mắt nhìn, không làm gì cả. Tập đoàn Liễu Thị tiêu đời rồi. Điều anh có thể làm bây giờ là thêm dầu vào lửa, để tập đoàn Tân Hãn chôn cùng tập đoàn Liễu Thị. Cố Nguyên, cậu thật quá tàn nhẫn. Tôi chỉ định dạy cậu một bài học nhỏ thôi, trừng phạt nhỏ để răn đe lớn. Nhưng giờ xem ra, tôi thấy không cần thiết phải nhân từ với cậu nữa. Trần đại thiếu gia cứ việc ra tay, dốc hết sức lực để tôi được lĩnh giáo giới hạn của Trần gia. Được. Nhớ lời cậu nói hôm nay, cậu sẽ hối hận. Cố Nguyên quyết tâm đối đầu với Trần gia đến cùng rồi. Alo, tăng cường sức mạnh, bất chấp tất cả, khiến tập đoàn Tân Hãn phá sản cho tôi. Cố Nguyên, anh tiêu đời chắc rồi. Tôi cưới anh ấy 10 năm, chưa từng thấy anh ấy tức giận như vậy. Vậy tôi sẽ chờ xem. Báo ứng đến nhanh thật. Lâm Ấu Vi, nghe máy đi. Bật loa lên. Tôi nóng lòng muốn
Nghe tin, tập đoàn Tân Hãn phá sản rồi. Tôi đã nói, trước sức mạnh tuyệt đối của Trần gia, tập đoàn Tân Hãn chỉ là con kiến hôi. Không sao, nghe đi. Có lẽ là tin tốt. Cố Nguyên, cậu đúng là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Chần chừ gì nữa, không dám nghe sao? Để tôi. Cô, tin tôi đi. Alo, Lâm tổng. Kỳ tích, tập đoàn Tân Hãn chúng ta được cứu rồi. Alo, Lâm tổng, cô có đang nghe máy không? Tôi đang nghe đây. Rốt cuộc chuyện gì vậy? Sao tập đoàn Tân Hãn chúng ta lại được cứu? Có nguồn vốn bí ẩn đổ vào, nhanh chóng thu mua toàn bộ đồ ngủ đang bị bán tháo, mạnh mẽ ổn định thị trường. Còn dư luận trên mạng thì sao? Tất cả bình luận tiêu cực đều biến mất. Bình luận tích cực tăng mạnh, thậm chí còn tạo thành làn sóng tranh mua. Thế vấn đề hoàn tiền của khách hàng thì sao? Đại đa số khách hàng đã rút đơn trả hàng và đặt thêm đơn mới. Tổng doanh thu cao hơn hôm qua gấp 3 lần. Tập đoàn chúng ta không chỉ sống lại mà còn sống tốt hơn trước. Trần đại thiếu gia, đòn trừng phạt của cậu thật mạnh mẽ. Mạnh tay thêm chút nữa, tập đoàn Tân Hãn lọt top 500 thế giới là nhờ cậu rồi. Nếu đây là trừng phạt của Trần thiếu gia thì cứ trừng phạt mạnh tay hơn nữa đi. Bằng Đào, chuyện gì thế này? Trần quản gia. Trần thiếu gia, cậu đang làm gì vậy? Tôi muốn tập đoàn Tân Hãn phá sản. Cậu hiểu không? Trần thiếu gia, chuyện này không liên quan đến chúng tôi. Có người đứng sau giúp đỡ tập đoàn Tân Hãn. Thủ đoạn của bọn họ cao minh hơn, tiền vốn lại càng hùng hậu. Chúng ta không đấu lại được bọn họ. Tôi không cần lý do, tôi chỉ cần kết quả. Kết quả? Tôi nói cho anh biết, bất chấp tất cả, hôm nay tôi phải khiến tập đoàn Tân Hãn phá sản. Không thể tiếp tục đàn áp nữa. Trần thiếu, chúng ta vận hành số vốn lớn như vậy đã kinh động đến lão gia rồi. Cha ta. Lão gia lên tiếng rồi. Mục tiêu quan trọng nhất hiện tại của Trần gia là hợp tác với tập đoàn Thanh Minh. Mọi chuyện khác đều gác lại hết. Nếu còn vi phạm, xử lý theo gia pháp đấy Trần thiếu. Cút. Cố Nguyên, hôm nay tôi chịu thua. Nhưng anh nhớ lấy, chuyện này chưa xong đâu. Đúng, chưa xong đâu. Đợi Trần gia chúng tôi chính thức đạt được hợp tác với tập đoàn Thanh Minh, thực lực của Trần gia sẽ càng lên một tầng cao mới. Đến lúc đó, tôi sẽ từ từ xử lý anh, từ từ xử lý tập đoàn Tân Hãn. Cố Nguyên, sẽ không bỏ qua cho các người đâu. Đôi cẩu nam nữ các người sẽ không sung sướng được bao lâu nữa. Đợi đến khi Trần gia chúng tôi ra tay lần nữa, chính là lúc báo ứng đến với các người. Đi thôi. Đi thong thả, không tiễn. Vậy, bao ai quá. Đánh bại kẻ xấu thành công. Huyên Huyên ngoan lắm. Huyên Huyên, sao lại? Chỉ là công lao của một mình ba chứ. Dì Lâm cũng rất giỏi mà. Vậy mới đúng chứ. Ba và dì Lâm đúng là trời sinh một cặp. Con nít con nôi biết gì chứ. Đừng nói bậy. Huyên Huyên, sao con học được mấy thứ này vậy? Huyên Huyên không nói bậy. Ba và dì Lâm thật sự rất xứng đôi. Nếu hai người có thể ở bên nhau, Huyên Huyên sẽ rất vui. Công ty tôi có chút việc, tôi đi trước nhé. 3 ngày nữa là sinh nhật của Huyên Huyên. Người bên dưới đã sắp xếp tiệc sinh nhật rồi. Đến lúc đó cùng đi nhé. Tôi biết rồi. Ngày ấy đã khống chế được rồi, không có việc gì đâu. Chủ nhân, tập đoàn Thanh Minh đã đặc biệt chuẩn bị tiệc sinh nhật cho tiểu chủ nhân. Đã bố trí xong. Địa điểm là khách sạn Hồng Nghiệp. Có cần phái xe riêng đến đón ngài không? Không cần, tôi tự đi được rồi. Huyên Huyên,
Con gọi điện cho dì Lâm đi. Ba và dì Lâm sẽ cùng ăn sinh nhật với con, được không? Dạ được. Khách sạn Hồng Nghiệp, khách sạn sang trọng bậc nhất Sơn Thành. Muốn vào trong đó, chỉ có tiền thôi là chưa đủ, còn phải có thân phận đặc biệt nữa. Nếu không có cố ra đây, tôi e cả đời này cũng không có cơ hội bước vào trong đó. Thôi nào, cô đừng trêu tôi nữa. Cô chính là nữ tổng tài xinh đẹp của tập đoàn Tân Hãn chúng tôi. Thân phận hội viên của khách sạn Hồng Nghiệp này, với người khác thì khó như lên trời, nhưng với cô chẳng phải chuyện nhỏ thôi sao? Cố Nguyên, Duyệt, hai người quen nhau sao? Dĩ nhiên là quen. Bạn học của Cố Nguyên, Trịnh Duyệt. Anh ấy là hot boy thời cấp 3, em còn từng viết thư tình cho anh ấy nữa. Tiếc là người ta chẳng thèm để ý đến em. Cố tiên sinh trẻ tuổi tài cao, trợ lý hội trưởng hiệp hội tơ lụa Đồng Hiểu Vân, không biết hiện giờ đang làm ở đâu. Tài cao cái gì? Hắn ta xứng sao? Cùng lắm chỉ là một nhân viên bán hàng quèn của tập đoàn Tân Hãn thôi. Mấy năm trước, vợ hắn ta còn bỏ theo trai đấy. Cái gì? Không phải em nói ngoại hình của Cố tiên sinh rất được phụ nữ yêu thích sao? Đẹp trai thì có tác dụng gì? Cùng lắm chỉ là ở trường học lừa gạt mấy cô gái nhỏ chưa hiểu sự đời. Ra ngoài xã hội, ví tiền mới là chân lý. Ví tiền không đủ dây thì có cô nào thèm theo hắn ta? Tiền không phải là quan trọng nhất đối với một người phụ nữ. Tình yêu và sự đồng hành mới là quan trọng nhất. Tình yêu với đồng hành thì có tác dụng gì? Tìm đàn ông, tuyệt đối không được tìm loại trai đẹp mặt trắng vô dụng này. Phải tìm người đàn ông thành đạt. Tôi xin tự giới thiệu, Đồng Mỗ Bất Tài, mạo nhận chức trợ lý hội trưởng hiệp hội tơ lụa. Mọi việc lớn nhỏ của hiệp hội tơ lụa tôi đều có chút quyền lên tiếng. Anh là hiệp hội tơ lụa? Đúng vậy. Hiểu Vân giỏi thật đấy, hơn hẳn mấy gã đàn ông chỉ được cái mã nhiều lắm. Anh làm ở tập đoàn Tân Hãn phải không? Tập đoàn Tân Hãn là đối tác quan trọng của hiệp hội tơ lụa chúng tôi. Nể tình anh với Duyệt là bạn học. Đợi tôi gặp Lâm tổng của Tân Hãn, nhất định sẽ nói giúp anh vài lời tốt đẹp. Không cần đâu, tôi còn thân với Lâm tổng hơn anh. Cô ấy thỉnh thoảng còn giúp tôi trông con. Tôi nói này Cố Nguyên, mấy năm không gặp, sao anh lại trở nên vô liêm sỉ thế này? Lâm tổng của tập đoàn Tân Hãn là người có thân phận gì? Cô ấy lại hạ mình giúp anh trông con. Cố Nguyên, có trò đùa có thể nói, có trò đùa không thể nói. Lâm tổng không phải là đối tượng anh có thể giễu cợt. Ngay bây giờ, lập tức tự tát mình một cái thật mạnh, sau đó rút lại câu nói vừa rồi. Cho tôi, Cố Nguyên, tôi khuyên anh đừng đắc tội với Hiểu Vân. Thân phận hai người cách biệt quá lớn. Hiểu Vân chỉ cần nhẹ nhàng búng ngón tay là có thể khiến anh sống trong đau khổ. Vậy tôi rất mong chờ đấy. Tốt nhất đừng thử thách sự kiên nhẫn của tôi. Xúc phạm Lâm tổng là tội lớn đấy. Nếu không có tôi ở đây, Hiểu Vân sao có thể cho anh cơ hội sửa sai? Đừng có được voi đòi tiên. Cần gì phải hùng hổ như vậy? Lâm tổng cũng chẳng bận tâm. Cần gì tới một người ngoài không dính dáng gì như cô lao thay cho Lâm tổng chứ? Cô đâu phải Lâm tổng. Sao cô biết Lâm tổng không bận tâm? Người như Lâm tổng, một nữ cường nhân tài giỏi mưu trí, điều khinh thường nhất chính là loại người chỉ biết nằm mơ giữa ban ngày, một kẻ thất bại trốn công sở. Tôi chính là Lâm Ấu Vi. Cô là Lâm Ấu Vi? Đúng vậy. Nếu cô là Lâm tổng thì tôi là mẹ của Lâm tổng. Hèn chi hai người bọn chúng cứ quấn quýt với nhau, quả nhiên là một đôi trời sinh ngu ngốc. Hiểu Vân, đừng phí thời gian với bọn họ nữa, chúng ta đi tìm Đồng hội trưởng. Hai người các ngươi cứ chờ bị tập đoàn Tân Hãn đuổi cổ ra đường đi. The film was translated and narrated by M Media. Hội trưởng, có chuyện gì? Tôi tố cáo có người phỉ báng Lâm tổng của tập đoàn Tân Hãn. Kẻ nào to gan lớn mật như vậy? Một kẻ ăn nói hỗn xược phỉ báng Lâm tổng, kẻ còn lại thậm chí còn dám trực tiếp mạo danh Lâm tổng. Nhất định không thể tha cho bọn chúng. Đúng vậy, nhất định phải xử phạt thật nặng. Đồng hội trưởng, chúng ta lại gặp nhau rồi. Tôi chính là kẻ ăn nói hỗn xược phỉ báng Lâm tổng. Tôi chính là kẻ mạo danh Lâm tổng. Còn con là đứa lừa đảo, xâm phạm danh dự của Lâm tổng. Tôi cảm thấy vô cùng hối hận. Xin giao hết cho Đồng hội trưởng xử lý. Không phải anh nói Lâm tổng giúp anh trông con sao? Sao không diễn tiếp đi? Bây giờ hối lỗi cũng muộn rồi. Hai đứa ngu xuẩn này, mấy người nói đủ chưa? Sao ông lại đánh tôi?
Ông nên đánh cái tên khốn dám phỉ báng Lâm tổng. Còn có cả con lừa đảo mạo danh Lâm tổng này nữa. Sao ta lại nuôi ra một đứa ngu ngốc không biết điều như ngươi chứ? Vị này chính là Lâm tổng của tập đoàn Tân Hãn, hàng thật giá thật. Còn vị này chính là người nắm giữ 70% cổ phần của tập đoàn Tân Hãn. Ông chủ thực sự đứng sau tập đoàn Tân Hãn, Cố tiên sinh. Hắn ta là ông chủ đứng sau tập đoàn Tân Hãn. Chuyện này sao có thể? Còn mụ Trịnh Duyệt kia là cô đã hại tôi, còn ngây ra đó làm gì? Mau xin lỗi Cố tiên sinh và Lâm tổng đi. Cố tiên sinh, tất cả đều là lỗi của con mụ ngu ngốc này. Đồng Hiểu Vân, cái thứ bẩn thỉu gì anh cũng đổ hết lên đầu em. Tất cả là do năm xưa Cố tiên sinh từ chối cô vẫn luôn hận trong lòng, nên mới lợi dụng tôi để chèn ép Cố tiên sinh, để giúp cô hả giận tôi khinh. Anh tưởng anh cao thượng lắm sao? Chẳng phải cũng muốn đạp Cố tiên sinh một cái để chứng minh sức hút đàn ông của mình sao? Sao không coi lại mình đi? Anh có cái quái gì là sức hút đàn ông chứ? Câm miệng, anh dám đánh tôi sao? Anh tưởng tôi ăn chay trường sao? Đủ rồi. Không có tâm trạng xem các người cắn xé nhau ở đây. Xúc phạm Cố tiên sinh, hai người bọn chúng tội đáng xử tử. Cố tiên sinh, ngài chỉ cần dặn dò một tiếng, ngài nói tôi tuyệt đối không dung thứ. Bọn chúng không phải coi thường nhân viên bán hàng sao? Vậy thì cách chức bọn chúng, cho bọn chúng làm công việc mà chúng ghét nhất. Làm 10 năm đã, đợi đến khi nào có thể giống như tôi, dựa vào bản lĩnh làm được quán quân doanh số, rồi hãy nói. Tôi hiểu rồi. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Cút. Hay lắm. Cố Nguyên, người vanh váo thật đấy. Liễu Ngọc Hoa. Sao hả? Thấy tôi, anh thấy lạ lắm sao? Bất ngờ thì không đến nỗi, chỉ là thấy mỗi cô, không thấy tên chó săn Liễu Ngọc Khôn bên cạnh cô. Tôi hơi không quen. Anh còn mặt mũi mà nói sao? Nếu không phải vì anh, Tiểu Khôn sao lại phải vào tù? Đó là do hắn gieo gió gặt bão, không trách được ai. Đâu phải tôi kề dao vào cổ hắn, bắt hắn trốn thuế. Cố Nguyên, mẹ của Liễu Ngọc Hoa, Tề Lệ Mai, ngươi thật độc ác. Dù sao Ngọc Khôn cũng từng là em vợ của ngươi. Ngươi sao lại nhẫn tâm thế? Bà phải hiểu rõ, là hắn ta ra tay với Huyên Huyên trước, với một đứa bé gái, vừa vu khống vừa bắt cóc. Đạo đức suy đồi, không có giới hạn. Nương tay với loại cầm thú này sao? Miệng lúc nào cũng Cố Huyên Huyên. Con bé đáng ghét đó không phải đang đứng trước mặt cậu sao? Nó cũng có bị làm sao đâu. Cậu dựa vào cái gì mà đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Ngọc Khôn? Làm cho rõ đi. Huyên Huyên không bị thương là vì Cố Nguyên bảo vệ tốt. Con đàn bà nào đây? Đây là chuyện nhà họ Liễu chúng tôi, liên quan gì đến cô mà xen vào? Đã dám làm loại chuyện thất đức này thì đừng sợ người ta nói. Loại tai họa như các người mất mạng hết đi, xã hội này sẽ văn minh thêm 100 năm. Còn dám nói nhảm nữa, tôi sẽ nát miệng cô ra. Dám động vào cô ấy một cái, tôi sẽ bẻ gãy tay bà. Tôi nói được làm được. Mẹ, đừng nói nhiều với bọn họ. Hai người các ngươi cút ra ngoài. Ở đây không chào đón các ngươi. Đây là khách sạn Hồng Nghiệp. Nếu không phải nhà họ Liễu các người, tôi dựa vào cái gì mà phải cút? Thì dựa vào tôi là thiếu phu nhân nhà họ Trần. Dựa vào bữa tiệc lần này là do tập đoàn Thanh Minh tổ chức, nhà họ Trần hiệp trợ. Nghe thấy chưa? Khách sạn Hồng Nghiệp hôm nay là địa bàn của con rể yêu quý của tôi. Ở đây chúng tôi nói là được. Là hai người tự ra ngoài, hay là tôi gọi người đuổi các người ra ngoài? Trần phu nhân, hôm nay là tiệc sinh nhật của vị tiểu công chúa bí ẩn kia, mọi chuyện nên dĩ hòa vi quý. Đồng hội trưởng, ông đừng có ở đây giả làm người tốt nữa. Chuyện sổ sách giữa Trần gia và hiệp hội tơ lụa, tôi sẽ từ từ tính toán với ông sau. Hôm nay tôi không rảnh để ý đến ông. Bây giờ tôi chỉ muốn đôi cẩu nam nữ Cố Nguyên và Lâm Ấu Vi biến mất khỏi tầm mắt của tôi. Đúng đó. Ông là cái thá gì? Lời con gái tôi chính là lời của Trần gia. Không đến lượt ông ở đây nói này nói nọ. Trần phu nhân, tôi chỉ muốn nhắc nhở cô rằng tất cả những người có mặt ở đây hôm nay đều là khách của vị tiểu công chúa bí ẩn kia. Cố tiên sinh cũng vậy. Khách? Cố Nguyên hắn ta không xứng. Ai là khách? Ai không phải là khách? Không phải do Trần phu nhân quyết định.
Đồng hội trưởng, ông đừng quên, đơn vị đồng tổ chức lần này là Trần gia chúng tôi. Tất cả thiệp mời tôi đều tận mắt chứng kiến. Hai người bọn họ không có trong danh sách khách mời. Không mời mà đến cũng gọi là khách sao? Được lắm, Cố Nguyên. Thì ra cậu là lẻn vào đây, mặt dày mày dạn ăn trực. Chúng tôi đường đường chính chính đi vào. Hay cho câu đường đường chính chính. Vậy thì hãy đưa thiệp mời của anh ra cho mọi người xem nào. Đúng vậy, đưa ra cho mọi người xem nào. Tôi thật sự không có thiệp mời. Sao hả? Không giả vờ được nữa rồi chứ gì. Nếu tôi là cậu, mặt mũi này xấu hổ đến mức không biết giấu đi đâu. Không có thiệp mời thì tuyệt đối không được vào. Tôi không có thiệp mời là bởi vì tôi căn bản không cần thiệp mời. Bởi vì nhân vật chính của bữa tiệc hôm nay chính là con gái tôi. Nếu nó không đến, bữa tiệc này sẽ chẳng có ý nghĩa gì cả. Cố Nguyên, anh điên rồi sao? Tôi nói chủ nhân của bữa tiệc này chính là con gái tôi, Huyên Huyên. Đùa gì vậy? Bữa tiệc hôm nay là do tập đoàn Thanh Minh tổ chức. Trần gia chúng tôi đồng tổ chức, muốn tổ chức tiệc sinh nhật cho một vị tiểu công chúa bí ẩn. Cố Huyên Huyên, nó có đủ tư cách sao? Nhân vật chính của bữa tiệc, con bé đáng ghét này cũng xứng sao? Nhân vật chính hôm nay chỉ có một, chính là vị tiểu công chúa bí ẩn kia. Huyên Huyên chính là vị tiểu công chúa bí ẩn mà các ngươi vừa nhắc đến. Tuyệt đối không thể nào, Cố tiên sinh. Trò đùa này không thể đùa được. Thân phận của vị tiểu công chúa bí ẩn kia vô cùng đặc biệt. Ngay cả tập đoàn Thanh Minh và Trần gia cũng phải cẩn thận hầu hạ. Chỉ con bé đáng ghét này còn muốn so sánh với vị tiểu công chúa bí ẩn kia sao? Thật là không biết xấu hổ. Mơ giữa ban ngày. Mụ già đáng ghét. Mồm miệng cho sạch sẽ một chút. Đừng có suốt ngày con bé đáng ghét này nọ. Huyên Huyên nhất định sẽ sống lâu trăm tuổi. Lúc bà mục xương trong hòm rồi, con bé vẫn sống tốt. Ngươi, nếu hai người không tin, ta cũng lời giải thích. Rốt cuộc là lời giải thích hay là cạn lời? Không còn gì để nói. Chỉ có bản thân ngươi rõ ràng. Bây giờ lập tức cút xéo cho ta. Rời khỏi đây cũng được, nhưng ngươi phải suy nghĩ cho kỹ. Ngươi có gánh vác nổi hậu quả này không? Có thể có hậu quả gì? Yến tiệc hôm nay đối với Trần gia các ngươi rất quan trọng. Ta khuyên ngươi vẫn nên cân nhắc cho kỹ. Mau trở về yêu cầu chỉ thị, đừng tự ý quyết định. Phải đó Trần phu nhân, ngươi đã gây họa cho Trần gia rất nhiều lần rồi. Thêm một lần nữa, vị trí Trần thiếu phu nhân của ngươi e là không giữ được nữa. Không cần yêu cầu chỉ thị, ở đây ta quyết định. Con rể quý của ta, con tới rồi. Các ngươi vừa rồi không phải thấy lời nói từ miệng Ngọc Hoa không đủ trọng lượng sao? Vậy thì để con trai cả Trần gia ta nói. Yến tiệc hôm nay vô cùng long trọng, trước nay chưa từng có. Tất cả chỉ vì vị tiểu công chúa thần bí và tôn quý kia. Chỉ có người có địa vị xã hội đủ cao mới có tư cách được mời, mà bọn họ không nằm trong danh sách được mời. Không được mời, còn mưu mô xảo quyệt trơ trẽn đến đây. Ta khó mà tưởng tượng được mục đích của các ngươi. Mục đích của hai người bọn họ ta có thể đoán được đôi chút. Là yến tiệc thế này không gì khác ngoài muốn nịnh bợ tập đoàn Thanh Minh. Trí tưởng tượng thật phong phú, nghĩ cũng hay lắm. Các ngươi không có phúc phận này, thấy được yến tiệc long trọng này. Cũng không có phúc phận được tận mắt chiêm ngưỡng phong thái của vị tiểu công chúa thần bí kia. Quy tắc yến tiệc, không có thiệp mời thì không được vào. Bảo vệ Trần Bằng Đào, ta cảnh cáo ngươi, có một số quyết định một khi đã làm, tên đã bắn thì không thể quay đầu. Đúng vậy, trên đời này không bán thuốc hối hận. Trần Bằng Đào ta làm việc từ trước đến nay đều kiên định, không cần thuốc hối hận. Bằng Đào, đừng nói nhảm với kẻ trướng mắt này nữa, mau xử lý bọn họ đi. Sau đó chúng ta toàn tâm toàn ý đẩy mạnh yến tiệc.
Ra tay. Khoan đã. Cố Nguyên, ngươi còn gì muốn nói? Không cần bọn họ ra tay. Chúng tôi sẽ tự đi. Nhưng ngươi hãy nhớ kỹ, một khi ta bước ra khỏi cánh cửa này, ngươi sẽ không còn cách nào cầu xin ta quay lại. Cố Nguyên, ngươi đang nằm mơ giữa ban ngày sao? Kẻ trướng mắt, cút càng xa càng tốt. Con rể quý của ta nhìn các ngươi thêm một cái cũng là ban ơn cho các ngươi rồi. Trần đại thiếu gia, tôi đảm bảo đây sẽ là quyết định khiến cậu hối hận nhất đời. Chúng tôi không quay lại nữa. Một lũ xấu xa. Ta sẽ để các ngươi sống thêm vài năm nữa. Đi, chặn cửa đó lại cho ta. Thưa các vị, sau khi bữa tiệc hôm nay kết thúc, Trần gia và tập đoàn Thanh Minh sẽ trở thành liên minh bất khả chiến bại. Đến lúc đó chính là ngày tàn của tập đoàn Tân Hãn. Chu tổng, đối với sự sắp xếp lần này của Trần gia chúng tôi, ngài có hài lòng không? Rất hài lòng. Vậy thì xin chúc mừng trước sự hợp tác vui vẻ giữa hai nhà chúng ta. Chỉ cần tiểu công chúa này vui vẻ trong bữa tiệc thì mọi chuyện đều dễ nói. Tiểu công chúa gọi điện đến. Chu tổng đừng bận tâm đến tôi. Chuyện của tiểu công chúa thì không thể lơ là được. Chu bác, ông làm ăn kiểu gì vậy? Chủ nhân và tiểu chủ nhân đều bị đuổi ra khỏi khách sạn Hồng Nghiệp rồi. Cái gì? Tôi không biết chuyện này. Hạn cho ông trong vòng 30 phút phải giải quyết ổn thỏa việc này, nếu không tự gánh lấy hậu quả. Chu tổng, sao sắc mặt ngài khó coi vậy? Chuyện tốt mà Trần gia các người làm đấy. Lát nữa tiểu công chúa vừa đến, em liền đẩy bánh kem cho cô ấy. Bằng mọi giá phải lấy lòng tiểu công chúa. Yên tâm đi, em nhất định sẽ hầu hạ vị tiểu công chúa bí ẩn này thật chu đáo. Cha, Chu tổng, tiểu công chúa khi nào đến vậy? Đồ nghịch tử, còn mặt mũi mà hỏi nữa sao? Cha làm gì vậy? Phải đó cha, trước mặt bao nhiêu người như thế này, người cũng nên giữ thể diện cho bằng đào chứ. Thể diện với những chuyện ngu xuẩn mà các người đã làm, còn muốn thể diện nữa sao? Chu tổng, ý ngài là sao vậy? Tiểu công chúa vừa mới đến rồi, nhưng đã bị một số kẻ không biết nhìn người đuổi ra khỏi hội trường. Tôi không có thư mời là bởi vì tôi căn bản không cần. Bởi vì nhân vật chính của bữa tiệc hôm nay chính là con gái tôi. Nếu nó không đến thì bữa tiệc này chẳng có ý nghĩa gì cả. Ông là Cố Huyên Huyên. Cái đứa con hoang đó chính là tiểu công chúa mà chúng ta vừa đợi sao? Giữ mồm miệng cho sạch sẽ. Dù thế nào cũng phải mời tiểu công chúa quay lại cho ta. Mấy người các anh, còn cả những người đã sỉ nhục tiểu công chúa, cùng đi với tôi tạ tội. Cố Nguyên, anh giấu tôi kỹ quá. Sớm biết anh có thân phận cao quý như vậy, tôi cần gì phải ly hôn, tốn bao công sức chiều chuộng Trần Bằng Đào trên giường. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đi theo tôi. Thời gian cũng sắp hết rồi, bọn họ cũng nên chạy đến. Khóc lóc van xin Huyên Huyên quay về rồi. Cố Nguyên, anh chắc chắn vậy sao? Họ nhất định sẽ xuống nước sao? Đó chính là Trần gia đế kinh. Những hào môn như vậy, thể diện còn hơn trời. Chỉ cần lợi ích đủ lớn, thể diện căn bản chẳng đáng nhắc tới. Vì để hợp tác với tập đoàn Thanh Minh, Trần gia chỉ có thể ngậm bồ hòn làm ngọt. Cố tiên sinh thứ tội, tôi đến muộn. Tôi đại diện cho tập đoàn Thanh Minh. Đối với ngài và tiểu công chúa đã phải chịu sự đối xử bất công. Xin bày tỏ lời xin lỗi chân thành. Cố tiên sinh, tôi đại diện Trần gia đế kinh xin lỗi cậu. Mấy người các ngươi ngày thường lắm mồm lắm miệng, bây giờ đều câm rồi sao? Xin cố tiên sinh thứ tội. Cố tiên sinh,
Xin ngài bớt giận. Ngàn sai vạn sai đều là sai của Trần gia ta. Hôm nay là ngày đặc biệt. Mừng sinh nhật tiểu công chúa là chuyện trọng đại. Chúng ta không thể trì hoãn được. Vẫn mong Cố tiên sinh và tiểu công chúa đến đại sảnh. Kính mời Cố tiên sinh, tiểu công chúa di chuyển đến đại sảnh. Tôi đã nói rồi, chỉ cần để tôi rời khỏi bữa tiệc này thì đừng hòng tôi quay lại. Chỉ vài câu của Trần lão gia là muốn xóa bỏ mọi chuyện sao? Có phải quá dễ dàng rồi không? Cố tiên sinh nói đúng. Chuyện này tất nhiên không thể làm lơ cho qua chuyện. Tất cả các ngươi quỳ xuống cho ta, khấu đầu nhận tội với Cố tiên sinh. Còn hai người các ngươi, là ta có mắt như mù, mạo phạm Cố tiên sinh, mạo phạm tiểu công chúa, xin Cố tiên sinh trách phạt. Trần đại thiếu gia giọng nhỏ vậy sao? Ta không nghe ra chút thành ý nào của ngươi cả. Là ta có mắt như mù, mạo phạm Cố tiên sinh, mạo phạm tiểu công chúa, xin Cố tiên sinh trách phạt. Cố tiên sinh, đứa nghịch tử này giao cho cậu xử lý. Trần gia tuyệt không hai lời. Tôi không có hứng thú trách phạt kẻ ngu ngốc. Cố tiên sinh không phạt thì để tôi phạt. Nhân danh gia tộc Trần gia tuyên bố, kể từ hôm nay, tước bỏ thân phận thừa kế gia tộc của Trần Bằng Đào, tịch thu toàn bộ tài sản, toàn bộ chuyển giao cho Cố tiên sinh, để tỏ thành ý tạ lỗi của Trần gia ta. Thành ý vẫn chưa đủ. Tôi biết mâu thuẫn giữa Trần gia và Cố tiên sinh hiển nhiên đều là vì người đàn bà ngu xuẩn Liễu Ngọc Hoa này. Kể từ hôm nay, trục xuất Liễu Ngọc Hoa khỏi Trần gia. Trần gia không còn người con dâu này nữa, không còn Liễu gia là thông gia nữa. Vẫn còn thiếu chút nữa, mong Cố tiên sinh chỉ bảo thêm. Chuyện hôm nay, rốt cục Trần gia phải trả giá lớn đến mức nào, ngài mới bỏ qua được? Đưa tiểu công chúa trở lại yến tiệc. Rất đơn giản. Bữa tiệc này và tất cả những người liên quan đến Trần gia phải cút khỏi đây cho ta. Trong bữa tiệc này, có ta thì không có Trần gia, có Trần gia thì không có ta. Cố tiên sinh, cậu nói gì vậy? Bộ mặt của người Trần gia khiến tôi cảm thấy ghê tởm đến tận cùng. Ta không muốn nhìn thấy bọn họ nữa, để khỏi ảnh hưởng đến tâm trạng tốt của ta. Cố tiên sinh, vì cái yến tiệc này, Trần gia chúng tôi đã bỏ ra rất nhiều tâm huyết. Chỉ vì một hiểu lầm nhỏ, cậu lại muốn hoàn toàn loại bỏ chúng tôi. Điều này không thích hợp lắm. Ta đã quyết rồi, yến tiệc hôm nay, Trần gia và ta không thể cùng tồn tại. Tôi muốn biết, đây là thái độ của riêng Cố tiên sinh, hay là thái độ của toàn bộ tập đoàn Thanh Minh? Tập đoàn Thanh Minh của tôi luôn lấy Cố tiên sinh làm đầu. Vậy còn Trần gia tôi và sự hợp tác với tập đoàn Thanh Minh thì sao? Tất cả đều hủy bỏ. Chu tổng, tôi muốn nhắc nhở ông một câu. Trần gia và tập đoàn Thanh Minh hợp tác thì cả hai cùng có lợi, chia rẽ thì cả hai cùng thiệt. Ý ông là gì? Nếu lời đã nói đến mức này rồi, vậy tôi sẽ nói thẳng. Trần gia cần sự hỗ trợ của tập đoàn Thanh Minh để tiến lên một tầm cao mới. Tập đoàn Thanh Minh cũng cần sự phối hợp của Trần gia để nhanh chóng mở rộng thị trường. Một khi hợp tác tan vỡ, Trần gia tôi chắc chắn sẽ cản trở sự phát triển của tập đoàn Thanh Minh. Đúng vậy. Muốn làm kẻ thù với Trần gia thì tập đoàn Thanh Minh cũng đừng hòng sống yên ổn. Cố tiên sinh, Cố Nguyên, Trần gia này tuy ghê tởm, nhưng những lời này cũng không sai. Các người đang đe dọa tôi sao? Biết hậu quả của việc làm này là gì không? Cố tiên sinh nói nặng lời rồi. Tôi chỉ muốn nói với cậu rằng, chỉ vì một chuyện nhỏ không đáng nhắc đến mà làm ầm ĩ lên như thế, điều này không thích hợp lắm. Cố Nguyên, đừng được voi đòi tiên. Tốt nhất là nên biết điều. Kẻ nên biết điều là các người mới đúng.
Ban đầu ta chỉ muốn loại Trần gia, cho các người một bài học nhớ đời. Nhưng không ngờ các người lại xem lòng nhân từ của ta là yếu đuối. Vậy thì đừng trách ta ra tay tàn độc, khiến Trần gia các người trở thành bụi trần của thời đại. Khẩu khí thật lớn, làm kẻ thù với Trần gia chúng tôi. Cậu có năng lực đó sao? Trần gia là cá nằm trên thớt, mặc người sâu xé sao? Cố tiên sinh, nếu tập đoàn Thanh Minh và Trần gia toàn diện khai chiến, chắc chắn đều sẽ bị thiệt. Kính mong Cố tiên sinh thận trọng. Nghe rõ chưa? Ngay cả thuộc hạ của cậu cũng đã sợ rồi. Trần gia gốc rễ sâu dày, với chút năng lực ấy của cậu, đừng hòng lay chuyển được. Tôi rất tò mò, nếu muốn diệt trừ Trần gia, cần phải huy động lực lượng cấp bậc nào? Với nền tảng của Trần gia, tập đoàn Thanh Minh còn lâu mới đủ. Trừ phi 10 tập đoàn hàng đầu cùng nhau ra tay liên thủ tiêu diệt. Khi đó Trần gia chúng tôi mới rơi vào đường cùng không lối thoát. Vậy nếu ta nói với ngươi, ta có thể điều động 10 tập đoàn lớn thì sao? 10 tập đoàn hàng đầu đối lập lẫn nhau, bất đồng lẫn nhau, chưa từng có tiền lệ liên minh. Dù ngươi có quyền lực lớn đến đâu, cũng đừng hòng khiến họ đứng cùng nhau. Ngươi tốt nhất đừng mơ mộng hão huyền. Thay vì mong đợi 10 tập đoàn tài chính phá lệ liên minh, chi bằng hãy suy nghĩ cho kỹ, rốt cuộc có muốn trở mặt hoàn toàn với Trần gia hay không? Ta hy vọng Cố tiên sinh là người thông minh như vậy, đừng nên thiển cận, đưa ra quyết định hối hận cả đời. Trần gia không có năng lực đó, khiến ta hối hận cả đời. Ta nói chuyện từ trước đến nay đều nói một là một, hai là hai. Nếu ta muốn Trần gia diệt vong, thì nó không thể nào tồn tại được nữa. Chủ nhân có gì phân phó? Trần gia khiến ta cảm thấy ghê tởm. Điều động toàn bộ lực lượng với tốc độ nhanh nhất, xóa sổ Trần gia cho ta. Chủ nhân yên tâm, xin hãy chờ tin tốt. Nếu Cố tiên sinh không tin, nhất định phải ra tay với Trần gia chúng tôi, vậy ta sẽ cho người biết sức mạnh thực sự của Trần gia. Cố Nguyên, ngươi sẽ hối hận. Toàn diện đối đầu với Trần gia, chẳng có chút lợi ích nào. Cố tiên sinh đúng là kẻ điên, thật là không lý trí. Nhưng ta lại thích cái khí thế bá đạo này của hắn. Muốn đấu thì đấu. Nếu thực sự đấu đến cùng, hai bên đều thiệt hại, chẳng còn gì cả, vẫn còn có ta. Ta sẽ nuôi hai cha con bọn họ. Đánh nhau thì tốt, tốt nhất là Trần gia và Cố Nguyên cùng sụp đổ. Dù sao ta cũng chẳng có gì, cùng nhau làm kẻ nghèo hèn. Huyên Huyên, là ba thắng hay là Trần gia bọn họ thắng? Đương nhiên là ba vô địch. Cười đi, cứ cười đi. Lát nữa các ngươi sẽ biết Trần gia cứng rắn đến mức nào. Đến lúc đó, ta xem các ngươi còn cười được nữa không. Lão gia, không ổn rồi. Tập đoàn Thanh Minh tuyên chiến với chúng ta. Chuyện này ta đã biết từ lâu rồi. Có gì mà phải hoảng hốt. Tập đoàn Thanh Minh tuy lợi hại, bọn họ muốn đánh thì đánh với bọn họ đến cùng. Nhưng tuyên chiến với chúng ta không chỉ có tập đoàn Thanh Minh. Ngoài tập đoàn Thanh Minh ra còn ai nữa? Còn có Bích Cốc tập đoàn, Tinh Nguyệt tập đoàn, Tử Vi tập đoàn. 10 tập đoàn đỉnh cấp đều lên tiếng rồi, muốn phong sát Trần gia chúng ta. Cha sao vậy? Sao ta lại sinh ra đứa con phá gia chi tử như con? Vừa rồi 10 tập đoàn đỉnh cấp đã ra tuyên bố chung, liên kết tiêu diệt toàn bộ sản nghiệp của Trần gia chúng ta, triệt để nghiền nát đế chế thương mại của Trần gia. Không thể nào. Không thể nào. Cố Nguyên làm sao có năng lực điều động 10 tập đoàn tài chính? Thì ra ngoài tập đoàn Thanh Minh, các tập đoàn tài chính khác trong top 10 cũng đều nghe theo Cố tiên sinh. Cố Nguyên lại có bệ đỡ như vậy. Liễu Ngọc Hoa, con đồ ngu ngốc, tại sao con lại ly hôn? Đây là đánh mất một chàng rể quý như vàng này. Cố tiên sinh,
Là tôi có mắt như mù. Là ta ngu xuẩn vô năng. Là ta không biết trời cao đất dày. Ngàn lần không nên đối đầu với Cố tiên sinh. Cầu xin Cố tiên sinh dừng tay. Đã quá muộn rồi. Ta ghét nhất là cảm giác bị người khác đe dọa. Nếu như anh đã xâm phạm vùng cấm thì hãy chờ bị thanh toán đi. Xin Cố tiên sinh hãy cho Trần gia chúng tôi thêm một cơ hội. Trần gia từ trên xuống dưới nguyện phụng sự Cố tiên sinh làm chủ. Từ nay về sau sẽ toàn tâm toàn ý phục vụ Cố tiên sinh. Không cần. Ta không cần những thuộc hạ như các người. Ta khuyên ông một câu, hãy nhanh chóng bán hết tài sản của Trần gia, để lại cho mình một ít chi phí dưỡng lão. Nếu không chỉ có thể lang thang đầu đường xó chợ. Cố tiên sinh, tôi sẽ chừa lại cho ông một ít tài sản dưỡng lão. Đó là lòng nhân từ cuối cùng của tôi dành cho ông. Chu tổng, Cố tiên sinh, ngài cứ dặn dò. Bên tiệc rượu đã chuẩn bị xong xuôi chưa? Đã chuẩn bị xong xuôi từ lâu rồi, chỉ đợi ngài và tiểu công chúa nhập tiệc. Vậy chúng ta mau đi thôi. Cũng đến lúc cho tiểu công chúa của chúng ta một bữa tiệc sinh nhật thật vui vẻ rồi. Cố tiên sinh, mời. Đi đi, còn ngẩn ra đó làm gì? Đây là cơ hội cuối cùng của con đấy. Nếu con đánh mất chàng rể quý này thì hối hận cũng không kịp đâu. Cô còn việc gì nữa không? Tôi muốn tái hôn với anh. Tái hôn? Đúng, tái hôn. Chúng ta đã chia tay 10 năm rồi. 10 năm nay anh vẫn một mình. Không tái hôn. Em biết trong lòng anh vẫn chưa quên em. Liễu Ngọc Hoa, cô nghĩ nhiều rồi đấy. 10 năm nay tôi không kết hôn là vì tôi sợ người phụ nữ khác sẽ đối xử không tốt với Huyên Huyên, chẳng liên quan gì đến cô cả. 10 năm trước, từ khoảnh khắc cô bỏ chồng con, tôi đã hết hy vọng với cô rồi. Ngọc Hoa cũng chỉ là nhất thời hồ đồ, làm sai chuyện thôi. Cậu không cho nó một cơ hội sao? Cố Nguyên, tôi và Bằng Đào 10 năm nay sống cũng không hạnh phúc. Đến hôm nay tôi mới nhận ra người tôi yêu nhất là anh, Liễu Ngọc Hoa. Cô còn biết xấu hổ không hả? Dù là tôi hay Trần Bằng Đào, thật ra cô chẳng yêu ai cả. Cô chỉ yêu tiền thôi. Cút đi, bây giờ nhìn thấy cô, tôi thấy ghê tởm. Anh có thể thấy tôi ghê tởm, vậy còn Huyên Huyên thì sao? Chẳng lẽ để Huyên Huyên mãi không có mẹ sao? Tái hôn với em, chúng ta cùng nhau chăm sóc Huyên Huyên. Liễu Ngọc Hoa, sao cô còn mặt mũi nhắc đến Huyên Huyên? Buổi tối khi Huyên Huyên vừa khóc vừa gọi mẹ thì cô đang ở đâu? Khi Huyên Huyên mỗi ngày hỏi mẹ đi đâu rồi thì lúc đó cô ở đâu? 10 năm rồi không gọi một cuộc điện thoại, không viết cho Huyên Huyên một lá thư. Bây giờ cô xuất hiện lại muốn Huyên Huyên cho một quả thận. Người phụ nữ như cô có xứng làm mẹ không? Dù thế nào đi nữa, máu mủ tình thâm, cho dù Ngọc Hoa đã làm sai rất nhiều chuyện, cậu cũng không thể phủ nhận nó chính là mẹ của Huyên Huyên. Huyên Huyên không cần mẹ. Các người cút nhanh đi, đừng làm phiền cuộc sống của chúng tôi. Huyên Huyên có cần mẹ hay không, không phải do anh quyết định. Huyên Huyên, lại đây mẹ ôm. Huyên Huyên muốn có mẹ không? Huyên Huyên gọi mẹ đi. Chỉ cần nắm được Cố Huyên Huyên và Cố Nguyên, dù không muốn cũng phải ngậm bồ hòn làm ngọt mà tái hôn với Ngọc Hoa. Đến lúc đó nhà họ Liễu chúng ta lại được sống trong nhung lụa, cửa rộng nhà cao, còn sung sướng hơn cả khi dựa vào nhà họ Trần. Huyên Huyên muốn mẹ. Đây là lựa chọn của Huyên Huyên sao? Nào Huyên Huyên, đến chỗ mẹ. Trước đây là mẹ không đúng, sau này mẹ sẽ dành toàn bộ tình yêu cho con. Nhưng Huyên Huyên không cần người đàn bà xấu xa này làm mẹ. Con bé này sao lại nói chuyện như vậy? Ngoài Ngọc Hoa ra, ai có thể làm mẹ của con? Con thích dì Lâm. Con muốn dì Lâm làm mẹ của con. Đừng nói bậy. Nghe thấy không? Đây là lựa chọn của Huyên Huyên. Cái gọi là mẹ ruột của cô đã mất lòng Huyên Huyên từ lâu rồi. Con hồ ly tinh đáng ghét này cướp chồng tôi, bây giờ lại đến cướp con gái tôi. Tôi sẽ không tha cho cô. Anh dám đánh tôi? Vì người đàn bà này mà đánh tôi? Chẳng qua là có khuôn mặt xinh đẹp thôi. Tôi sẽ cào nát mặt cô. Tôi xem Huyên Huyên còn thích cô không.
Hai người đối với tôi chẳng khác gì chó hoang. Tôi cảnh cáo hai người đừng có dây dưa nữa. Anh nghĩ muốn bỏ tôi như vậy sao? Nằm mơ đi. Không muốn tái hôn với tôi. Được thôi, đưa tôi 10 tỷ, coi như tiền tổn thất tinh thần. Đường ai nấy đi. Không ai nợ ai. Cô nói gì? Không muốn tái hôn với tôi cũng được. Đưa tôi 10 tỷ, coi như tiền tổn thất tinh thần. Từ nay coi như thanh toán xong. Tôi vẫn luôn tưởng mình đã nhìn thấu cô. Không ngờ sự trơ trẽn của cô lại không ngừng làm mới tam quan của tôi. Liễu Ngọc Hoa, đừng có ở đây làm ầm ĩ. Đòi hỏi quá đáng. Cô có biết 10 tỷ là bao nhiêu tiền không? Tôi đòi tiền hắn, không phải đòi tiền cô. Không đến lượt cô ở đây. Chỉ trỏ tôi. 10 tỷ này thiếu một đồng cũng không được. Không được, 10 tỷ tuyệt đối không được. Đòi ít quá. Con xem đi, con từ thời trẻ đã yêu đương với hắn. Tiền bồi thường tuổi xuân cũng phải tính chứ. Tiền thù lao con sinh cho hắn đứa con gái Huyên Huyên đâu. Cái này cũng phải tính chứ. Bây giờ hắn giàu có như vậy. Năm đó cưới con chỉ cho con 66 vạn lễ vật. Cái này cũng phải bù. Đúng, những khoản này đều phải tính cho rõ ràng. Tính toán lặt vặt này nọ. Ít nhất cũng phải 100 tỷ. Các người hết hy vọng rồi chứ. Số tiền này tôi sẽ không đưa cho các người một xu nào. Điều đó không tùy thuộc vào cậu. Hai mẹ con tôi sẽ đeo bám cậu. Cậu không phải đang ở tập đoàn Tân Hãn sao? Chúng tôi sẽ đến tập đoàn Tân Hãn, làm ầm ĩ trước cổng lớn, kể hết chuyện của cậu và con tiện nhân này ra. Tôi sẽ xem. Đến lúc đó ai mất mặt. Thật là trơ trẽn. Về khoản mặt dày, thật sự không ai sánh bằng các người. Không biết thì đừng nói nhảm. Mau đưa tiền. Con người tôi ghét nhất là chơi trò lưu manh. Nhưng trùng hợp là tôi lại quen mấy người chuyên chơi trò lưu manh. Chu tổng, gọi điện cho Lữ Vinh Hải. Lữ Vinh Hải, Hoàng đế Ngầm Sơn Thành, Hải gia. Hải gia là thuộc hạ của hắn. Biết Lữ Vinh Hải là tốt. Vậy tôi nghĩ cô nên hiểu rõ thủ đoạn của hắn trước khi hắn can thiệp. Cút ngay cho tôi. Mẹ Trần gia đã sụp đổ rồi. Chúng ta không thể đắc tội với Hải gia. Đừng gọi cho Hải gia. Tiền này tôi không cần nữa. Chúng ta đi. Quả nhiên ác nhân cần ác nhân trị. Vất vả lắm mới giải quyết được những kẻ vô liêm sỉ này. Chúng ta mau bù sinh nhật cho Huyên Huyên thôi. Mời. Đi thôi. Mọi người, hôm nay mọi người tụ họp tại đây là để mừng sinh nhật tiểu công chúa tôn quý. Chúc tiểu công chúa sinh nhật vui vẻ. Chúc tiểu công chúa sức khỏe dồi dào. Bánh kem đến rồi. Tiểu công chúa thổi nến rồi ước đi. Ba có biết con ước gì không? Con gái ngốc, đó là bí mật của con. Nhất định phải giữ trong lòng. Nếu không, nói ra sẽ không linh nghiệm đâu. Con ước ba và dì Lâm mãi mãi sống hạnh phúc bên nhau. Mọi người xem đây là gì? Huyên Huyên, con đăng. Lâm tiểu thư thân yêu, em có đồng ý lấy anh không? Em đồng ý. Huyên Huyên, đừng có làm loạn nữa. Những lời này cũng có thể nói bừa được sao? Đây không phải nói bừa đâu. Lâm tiểu thư thân yêu, em có đồng ý lấy anh không? Dù dễ dàng hay gian nan, dù giàu sang hay nghèo khó, dù mạnh khỏe hay bệnh tật, dù tuổi trẻ hay tuổi già, chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua mọi khó khăn. Chúng ta cùng nhau trải qua hoạn nạn. Em bằng lòng